hôm nay mình chúc các bạn ha, một ngày mới vui vẻ ha, tràn đầy hạnh phúc ha, vạn sự như ý nha các bạn. Thì giờ mình giới thiệu các bạn có mình sửa một cái máy khoan bót nha, nó không chạy, không biết nó làm sao. Chia sẻ các bạn nha. Đây, trong bê tông 3 chế độ ha các bạn. Đây. Đi rồi, không chạy ha. Mình giải coi nó hư gì các bạn. Bắt đầu mình tiến hành mở ra các bạn, coi nó sao nha. Đầu tiên mình đo nha các bạn, đo nó như thế nào nha. Mình ở giường các bạn, mình không có đầy đủ đường này không như những anh kia nha các bạn. Những ảnh nha, mình không lên luôn các bạn, thì đo xuống thang không lên luôn mà, các bạn không lên luôn mà. Giờ mình đo tới 2 thang lên hay không lên, bây giờ mình kiểm tra nha các bạn, không có lên. Chia sẻ với các bạn không cần phải thợ nha các bạn tay ngang các bạn cũng mở được nha, cũng sửa được các bạn. Mình các bạn thấy một xíu là các bạn ha, khỏi cần ra tiệm hay là đấy, mình làm cũng như là thợ nha các bạn. Bạn mình lại lên là bạn này từ từ đường này gấp có nó bể các bạn, cái này là mình phải lấy từ từ chứ không phải gấp được ha. Rồi quá to. Gì cơ? Giờ bắt đầu tiến hành các bạn đo nha. Rồi cái ẩu thang đo được không? Không rồi. Đo đây các bạn, đây là tiến hành đo bên đây lên luôn các bạn ha. Vậy là mình kiểm tra cái hệ thống này. Thì bây giờ cái này mình muốn biết có được nó thay thang mới chưa ha, kiểm tra như thế nào các bạn. Này nó đã mất cái tơ luôn, không còn nước thang ở đây ha. Để bắt đầu là học thang của nó nha các bạn ha. Học thang này của nó ha. Thì cái máy mình cũng hơi dở các bạn, mình quay phim nó cũng không được lỗi gì mấy ha. Để bắt đầu mình thay vô các bạn coi nha. Mình nó từ từ thì mình có tiền mình sẽ mua được cái máy tốt xíu các bạn. Máy này nó cũng hơi bị dở quá. Bạn đi bấm không có tiền đầu tư cái máy ngon, đầu tư cái máy cũng hơi bị bèo và nó ảnh đồ các bạn, nó dở nó chậm rồi. Chứ mình cũng chưa có tiền mua máy tính các bạn phải mua được máy tính mà thành như anh làm YouTube vậy đó các bạn. Nhưng mình không phải nha, mình cũng làm mà làm thấy người ta làm mà bắt chước nữa các bạn. Đây mình thay thang nha các bạn.
để chia sẻ kinh nghiệm hỗ trợ, không phải là mình làm chủ lực để lấy tiền hay là cái gì đó các bạn. Ví dụ như các bạn thấy hay hơn mình á, thì các bạn có cái tiếng các bạn chỉ cho mình biết ha, còn mình biết bao nhiêu mình biết ha, các bạn giới thiệu mình ha, cho mình biết mình học hỏi thêm, chứ không phải là mình giỏi và mình dạy các bạn hay gì đó là mình không có các bạn, đó là thật tình các bạn. Rồi bắt đầu mình dạy vô nha. Các bạn thích khi dạy vô bạn nhớ 2 liệt số hai bên này cho nó tầm bậy nha các bạn. Đây có 2 liệt số hai bên, nó có 2 lần ha, mình nhớ 2 liệt số thì 2 liệt số là cho nó đặt. Bây giờ mình đo cho các bạn, thì mình đo nó cái nó lên hay không, nếu mà lên là máy nó quay, máy nó chạy, không lên máy. Bắt đầu mình gài này vô đó các bạn. Nó chỉnh vào cái độ đục quá rồi, thấy không? Nó đục không? Vậy là tốt các bạn. Rồi cho nó lại đây là con boss 3 chế độ. Cái máy này đơn giản nha các bạn, nó chỉ bị than ha, với nó bị dơ cái chỗ mà tích trữ chút xíu ha các bạn, chứ nó không có gì hết ha. Cái này là các bạn hư lỡ như vậy là các bạn biết nó hơi cái gì, các bạn chạy ra chợ mua cặp than nó về các bạn thay vô là xong nha các bạn. Thì chẳng cần chạy ra chợ là mua một cặp than của máy phan Boss, mã số là 86 nha các bạn. Đây còn mua cặp than về là bạn về bạn đang gắn vô là bạn xài được rồi ha.